2024 là MSB đã có đầu tư và xây dựng một cái phòng lab cho các cái nền tảng thử nghiệm cho AI. Và bọn mình đang triển khai trên các nền tảng chip Nvidia L40. Năm mà bọn mình cũng tạo ra được nhiều những cái kết quả ban đầu từ cái việc tiếp cận, xây dựng các quy trình để thực thi các cái nhiệm vụ và các cái công việc với AI, cũng như là đào tạo huấn luyện con người phù hợp và các cái mô hình agile cần thiết để mà tiếp cận và triển khai các cái use case và các cái project liên quan đến AI bắt đầu từ năm 2025. Thế thì nói như thế không có nghĩa là không có sản phẩm. MSB cũng đã có những cái sản phẩm liên quan đến Smart OCR, bóc tách các cái văn bản tài liệu liên quan đến landing, liên quan đến vấn đề về các quy trình cho vay, hay là những cái mảng liên quan đến phục vụ cho các cái dự án tuân thủ, liên quan đến bóc tách ID, rồi là passport cho các cái đối tượng khách hàng là nước ngoài có cư trú. Thì đấy là những cái phần mà đã triển khai. Ngoài ra thì bên mình cũng đã triển khai thành công các cái mô hình liên quan đến chatbot kết hợp với generative AI. Ở đó thì xử lý trên các nền tảng open source model kết hợp với các cái knowledge của MSB. Và bọn mình cũng đã tạo ra những cái mô hình RAG chatbot, RAG chatbot, và cũng có thể là có các cái kết quả trả lời nó cũng khá là tốt. Tuy vậy thì để mà tiếp cận một cái câu chuyện của triển khai một cách đồng bộ thì bên mình cũng đã tiếp cận một cái mô hình gọi là AIEP, tức là AI Engineering Platform. Thế từ đó thì bọn mình tiếp cận một cách bài bản và tổng thể, từ mô hình kiến trúc hạ tầng đến mô hình kiến trúc của dữ liệu chuẩn bị cho AI, đến các vấn đề về quản trị liên quan đến model, LM Operation hay là LLM Operation, rồi đến các cơ chế để xử lý các cái life cycle của LLM hay là Small Language Model, liên quan đến các cái quá trình liên quan đến deploy model, rồi là fine tuning, rồi là feedback loop và làm mịn hơn các cái model. Thì đấy là cái quá trình mà đã hoàn thành trong năm 2024, và hy vọng rằng 2025 bọn mình có một cái chiến lược tiếp cận tới toàn thể cán bộ nhân viên của MSB trên tinh thần là người nhà cùng nghĩ về AI và cùng đưa các cái gọi là cái ý tưởng sáng tạo để mà sử dụng AI để tối ưu hóa cho vấn đề về công việc và tạo ra hiệu quả kinh doanh. Đầu tiên là cái vấn đề là nói về hạ tầng thì nhiều khi cứ nói về phần cứng mà nói về đó thì máy chủ, rồi là storage lưu trữ, rồi là vấn đề về network. Thì tuy vậy thì ở góc độ là đương nhiên là đối tác sẽ phải đảm bảo cái vấn đề về cái năng lực của các chuyên gia đặc thù trên các cái lĩnh vực mà họ cấp phép môi trường và hạ tầng. Thế thì ngoài ra đấy nữa thì là gì? Là hạ tầng nó cũng chỉ là một cái phần để mà mình triển khai các cái model và các cái ứng dụng AI lên thôi. Thế thì trong cái bài toán đấy thì ngay cả kỹ sư phần mềm mà kỹ sư AI engineer của mình á, thì họ cũng phải có những cái stack, có các cái kỹ năng để họ có thể deploy và họ triển khai trên các cái nền tảng hạ tầng và môi trường tương ứng. Thế thì trong cái bài toán mà kỳ vọng của phía MSB á, thì bọn mình sẽ mong muốn là gì? Là mong muốn là có cái sự trong quá trình phối hợp làm việc thì sẽ có cái sự đào tạo và có cái sự huấn luyện và có cái sự transfer với nhau. Có thể mình hoàn toàn có thể chia sẻ với các bạn về các cái model, về các cái câu chuyện về của mình đang triển khai một cái ứng dụng gì, nền tảng AI như thế nào. Và ngược lại thì các bạn có thể chia sẻ cho mình các cái pipeline, các cái quy trình, các cái governance và các cái kiểm soát liên quan đến việc mà triển khai một cái model, một cái phần mềm AI ở trên nền tảng hạ tầng của các bạn. Thì đấy là cái kỳ vọng của bên phía mình. Còn đương nhiên là dẫn dắt mô hình gọi là value driven thì vẫn là cái tính hiệu quả của cái giá trị mang lại, thì luôn luôn là cái mà bọn mình lựa chọn. Ngân hàng, cái việc đầu tiên là người ta phải bảo vệ cái dữ liệu của người ta đã. Quay lại câu chuyện là khi tiếp cận với các bạn, đi cùng với các bên như Greennote thì chúng ta sẽ đi như nào? Luôn luôn thế, mình cũng rất transparent ngay từ đầu. Một là gì? Các bạn có sản phẩm dịch vụ và các bạn chứng minh được cái sản phẩm dịch vụ của các bạn nó có mang lại hiệu quả và nó mang lại các cái vấn đề về tỷ trọng chuyển đổi khá là cao với một cái ngân hàng hay một cái đơn vị nào đó cùng cái mục tiêu như MSB, thì MSB sẵn sàng mời các bạn hợp tác để triển khai các cái mô hình đấy. Trong trường hợp thứ hai là gì? Bạn chưa có kinh nghiệm để bạn triển khai các cái bài toán của ngân hàng. Thế thì MSB sẽ hoàn toàn welcome các bạn để cùng co-founder, cùng phối hợp co-invest với nhau, phát triển cùng với nhau một cái mô hình mà cuối cùng MSB dưới cái vai trò dẫn dắt về bài toán nghiệp vụ và các cái vấn đề về data sẵn có sẽ có thể phối hợp với nhau để triển khai một cái mô hình đấy. Thực ra thì có rất nhiều các công ty fintech và công ty techfin á,
họ rất là mạnh về vấn đề về công nghệ. Cái việc mà họ đầu tư cho các cái nền tảng về hạ tầng hay là các cái môi trường rất là mạnh để họ có thể triển khai được adoption AI đó, họ rất là mạnh. Và thậm chí là họ đã triển khai ở một số lĩnh vực khác như là bán lẻ hay là y tế hay giáo dục hay bất kỳ một cái mảng nào đó rồi. Nhưng banking ấy luôn luôn nó là một cái gì đấy nó thực sự là nó không phải là dễ dàng. Khi mà đưa ra các cái use case mà phân tích các cái tình huống mà cần áp dụng AI ấy, thì ai đọc cũng rất dễ hiểu. Nhưng khi đi làm vào ấy thì cái data và tất cả những cái thứ khác nó không hề dễ một tí nào. Thế thì ở cái góc độ về các cái mô hình phối hợp hoàn toàn có thể diễn ra. Bởi vì các bạn cung cấp công nghệ, các bạn cung cấp nền tảng, các bạn cung cấp môi trường, và Banh sẽ cung cấp ngược lại với bạn cái nhu cầu thực tiễn, cái data và tất cả những cái mà cái expectation là cái kỳ vọng đầu ra của Banh.